Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn 11 cái thủ thuật Excel. Các bạn có thể gọi là thủ thuật hoặc các bạn có thể gọi là phím tắt cũng được. Đấy, thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách để các bạn sử dụng những cái phím tắt này, và những cái phím tắt này rất là hay và rất là hữu dụng ở trong thực tế các bạn nhé. Thì các bạn cùng theo dõi để chúng ta sẽ học những cái phím tắt này và cách sử dụng nó. Chắc chắn là cái video này các bạn sẽ rất là thích các bạn nhé. Rồi, cái thủ thuật đầu tiên mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là cái thủ thuật để chúng ta đánh số thứ tự một cách tự động. Thì bình thường là chúng ta đánh số thứ tự như thế này, đúng không ạ? Chúng ta gõ số 1 này, sau đó Enter, số 2 Enter. Sau đó chúng ta bôi đen hai ô này và chúng ta sẽ kéo xuống như thế này, đúng không ạ? Đó, bình thường là như vậy. Nhưng mà nếu giả sử chúng ta lọc hoặc chúng ta ẩn, giả sử chúng ta xóa những cái dòng này đi, chúng ta chuột phải, chúng ta chọn delete, thì lập tức là những cái dòng này, những số thứ tự này nó không tự động nó thay đổi cho chúng ta, đúng không ạ? Đấy, thì nó có một cái nhược điểm như vậy. Thế thì chúng ta sẽ làm như thế nào để chúng ta, khi mà những cái dòng này mà chúng ta xóa đi thì số thứ tự nó tự động nó thay đổi theo cho chúng ta. Các bạn làm như sau: các bạn sẽ nhập dấu bằng và chúng ta sử dụng cái hàm counta các bạn nhé. Sau đó các bạn sẽ chọn vào cái ô có cái dòng mà có dữ liệu các bạn nhé. Sau đó các bạn nhập dấu 2 chấm như này và các bạn đóng ngoặc lại, các bạn enter. Sau đó các bạn sẽ bôi đen cái ô đầu tiên các bạn nhé. Các bạn khóa cái ô đầu tiên lại bằng phím F4 như thế này. Sau đó các bạn enter và lúc này các bạn sẽ kéo công thức xuống như vậy. Đó, giả sử bây giờ mình sẽ xóa ba cái dòng này đi, các bạn quan sát nhé, chuột phải chúng ta chọn delete. Đó, thì lập tức là số thứ tự nó luôn luôn nó lần lượt cho chúng ta, nó không còn bị như cái tình huống vừa rồi nữa. Nhưng mà làm như vậy nó có một cái nhược điểm như thế này: giả sử chúng ta sẽ kéo công thức xuống phía dưới này thì tất cả những cái con số ở phía dưới này nó đều là cái con số của cái dòng cuối cùng có cái dữ liệu này, đúng không ạ? Thế thì để khắc phục cái nhược điểm đó thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta sẽ để cái hàm if ở trước cái hàm hàm counta này, các bạn viết như thế này các bạn nhé. Các bạn chọn vào cái ô có cái dữ liệu, sau đó các bạn nhập dấu bằng và các bạn để cặp nháy kép như này. Tức là nếu mà ô đó rỗng thì chúng ta sẽ để là rỗng chứ chúng ta không có đánh số thứ tự cho nó. Còn ngược lại thì chúng ta sẽ đánh số thứ tự và các bạn sẽ đóng ngoặc ở cuối cùng. Sau đó chúng ta enter và lúc này chúng ta kéo công thức xuống đây thoải mái luôn. Và tất nhiên là ở dưới này sẽ không có số thứ tự nữa. Đến khi mà chúng ta thêm dữ liệu vào đây thì nó sẽ có số thứ tự cho chúng ta. Đó các bạn nhé, chúng ta phải làm như thế. Rồi, đó là cái thủ thuật đầu tiên. Rồi, thủ thuật tiếp theo là bây giờ nhé, chúng ta sẽ học cách sử dụng là superscript và subscript ở trong Excel để chúng ta có thể làm được như thế này hoặc là như thế này. Các bạn nhé, ví dụ bây giờ mình muốn viết mét, bình thường là chúng ta viết mét vuông là chúng ta sẽ nhập chữ M và số 2 như thế này, đúng không ạ? Tất nhiên là chúng ta vẫn có thể hiểu, nhưng mà để chuyên nghiệp thì chúng ta phải viết như thế này. Vậy thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta sẽ, sau khi chúng ta gõ xong, chúng ta sẽ bôi đen số 2. Sau đó chúng ta chuột phải, chúng ta chọn Format Cell. Một hộp thoại Format Cell sẽ hiện ra các bạn nhé. Một hộp thoại Format Cell hiện ra này. Các bạn sẽ tích chọn vào cái mục là Superscript. Sau đó các bạn chọn OK như thế này. Đó là chúng ta đã có được kết quả như vậy. Tiếp theo nếu trường hợp chúng ta viết độ C, đúng không? Chúng ta viết 8 độ C để chúng ta viết số 8 này. Tiếp theo là chữ O này và chữ C chúng ta viết hoa lên. Thì chúng ta viết bình thường như này. Sau đó các bạn sẽ bôi đen vào cái chữ O đó và các bạn chuột phải, chọn Format Cell và chúng ta cũng chọn là Superscript. Sau đó chúng ta chọn OK như vậy. Đó, nếu mà trường hợp chúng ta muốn viết công thức hóa học của nước là H2O, đúng không ạ? H2O như thế này thì các bạn viết bình thường. Sau đó các bạn sẽ bôi đen số 2, chuột phải, chọn Format Cell này. Sau đó các bạn sẽ chọn là Subscript, sau đó chúng ta chọn OK. Đó, như vậy là các bạn sẽ viết được như thế. Tiếp theo nếu mà chúng ta muốn viết như thế này thì chúng ta làm như thế nào? Đấy, các cái ngày thứ tự ở trong tháng, đúng không ạ? Ngày mùng 1, mùng 2, mùng 3, mùng 4, mùng 5 đấy các bạn nhé. Thì đầu tiên chúng ta sẽ viết số 1 này, sau đó các bạn viết chữ ST như thế này. Đó, sau đó các bạn sẽ
bôi đen chữ ST này, chuột phải format cell, các bạn chọn subscript, sau đó chúng ta chọn OK này. Sau đó chúng ta chỉ việc là kéo đi như thế này thôi ạ. Đó, các bạn thấy chưa? Đó, rất là hay đúng không ạ? Rồi, đó là cái thủ thuật thứ hai. Rồi cái số 3 là chúng ta sẽ học cách để chúng ta tính tổng nhanh. Bình thường là chúng ta muốn tính tổng cho một dãy số thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm sum như thế này, đúng không ạ? Chúng ta mở ngoặc ra, sau đó chúng ta bôi đen từ trên xuống dưới và chúng ta enter như vậy. Thì đây là con số tổng. Tuy nhiên chúng ta có một cách nhanh hơn là chúng ta làm như sau. Chúng ta để con chuột ở đây và các bạn chỉ việc nhấn phím Alternate và dấu bằng thôi. Các bạn Alternate dấu bằng như thế này. Đó, enter. Đó, thì kết quả ra một cách rất là nhanh chóng các bạn nhé. Rồi sang thủ thuật số 4 là như thế này. Bây giờ chúng ta muốn chọn nhanh vùng dữ liệu thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta nhấn Ctrl A trên bàn phím. Thay vì chúng ta phải dùng chuột chúng ta bôi đen như thế này thì đơn giản, chúng ta chỉ việc để con chuột ở trong cái vùng có dữ liệu, sau đó chúng ta nhấn phím Ctrl A trên bàn phím các bạn nhé. Rất là nhanh chóng đúng không ạ? Rồi sang thủ thuật số 5. Bây giờ chúng ta muốn tạo bộ lọc nhanh cho cái bảng tính và chúng ta cũng bỏ bộ lọc cho bảng tính thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím Ctrl Shift L và cũng là Ctrl Shift L để chúng ta bỏ cái bộ lọc các bạn nhé. Bây giờ đầu tiên chúng ta muốn tạo bộ lọc cho cái bảng tính thì chúng ta có thể chọn bảng tính trước bằng phím Ctrl A đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ nhấn Ctrl Shift L, Ctrl Shift và L thì các bạn thấy lập tức là bộ lọc đã được tạo ở đây rồi đúng không ạ? Còn nếu trường hợp chúng ta muốn bỏ bộ lọc đi thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta nhấn Ctrl Shift L một lần nữa. Như vậy bộ lọc đã mất rồi đúng không ạ? Khi mà chúng ta tạo thì chúng ta phải chọn cái vùng dữ liệu trước bằng cách là nhấn tổ hợp phím Ctrl A như thế này. Sau đó chúng ta nhấn Ctrl Shift L. Sau đó nếu trường hợp mà chúng ta muốn bỏ đi thì chúng ta lại Ctrl Shift L một lần nữa là bộ lọc sẽ tự động mất các bạn nhé. Rất là hay đúng không ạ? Những cái trường hợp mà chúng ta phải làm trong thực tế là chúng ta hay phải tạo bộ lọc cho bảng tính của chúng ta. Đấy. Rồi, đấy là thủ thuật số 5. Tiếp theo là sang thủ thuật số 6. Số 6 là trường hợp là chúng ta muốn di chuyển một cái cột nào đó thì chúng ta làm như thế nào? Giả sử bây giờ chúng ta cần di chuyển cái cột name này ra trước cái cột là department này, bộ phận này các bạn nhé. Theo như cách thông thường này chúng ta sẽ thêm một cột như thế này đúng không ạ? Chúng ta insert thêm một cột, sau đó là chúng ta sẽ có thể là chọn cả cột đó và chúng ta chuột phải chúng ta chọn cất như thế này. Sau đó chúng ta chọn vào cái cột đó và chuột phải chúng ta dán vào đây đúng không ạ? Theo như cách thông thường là chúng ta sẽ làm như vậy đúng không ạ? Đó là một trong những cách thông thường. Mình sẽ quay trở lại. Nhưng mà chúng ta có cái cách nhanh hơn mà chúng ta không cần phải làm cái thao tác như vậy. Đơn giản các bạn sẽ chọn cái cột mà các bạn muốn di chuyển. Sau đó các bạn sẽ nhấn giữ phím Shift trên bàn phím và các bạn để con chuột vào cái cạnh của cái cột đó và các bạn nhấn chuột trái và di chuyển đến cái vị trí các bạn muốn. Sau đó các bạn thả chuột ra trước và các bạn thả phím Shift ra sau. Như vậy là chúng ta đã di chuyển được một cái cột đó rất là đơn giản rồi. Đúng không ạ? Các bạn chọn cái cột mà các bạn muốn di chuyển nhé. Sau đó các bạn nhấn giữ phím Shift trên bàn phím. Rồi sau đó các bạn chọn vào cái cạnh của cái cột mà các bạn muốn di chuyển đó. Và các bạn di chuyển đến cái nơi các bạn muốn và thả chuột ra trước và thả phím Shift sau. Đó là cái cách di chuyển nhanh giữa các cái cột trong bảng tính các bạn nhé. Rồi đó là thủ thuật số 6. Tiếp theo sang cái thủ thuật số 7. Sang phím tắt số 7 là chúng ta sẽ sử dụng cái phím tắt để định dạng bảng tính. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím là Ctrl 1 các bạn nhé. Giả sử bây giờ chúng ta muốn kẻ khung cho tất cả những cái vùng dữ liệu ở đây một cách nhanh chóng thì chúng ta Ctrl A trên bàn phím để chúng ta sẽ chọn toàn bộ vùng dữ liệu. Sau đó các bạn có thể nhấn phím Ctrl 1. Đó, một hộp thoại format cell hiện ra như vậy. Sau đó giả sử chúng ta sẽ chọn vào border và lúc này chúng ta chỉ việc chọn và chúng ta kẻ bảng thôi như thế này. Đúng không ạ? Thì tất nhiên là chúng ta có thể bỏ kẻ bảng đi bằng cách chúng ta vào home và chúng ta bấm vào đây và chúng ta chọn no border, hoặc là chúng ta bấm vào đây chúng ta chọn all border cũng được đúng không ạ? Tuy nhiên là trong cái hộp thoại format cell có rất nhiều lựa chọn và chúng ta cần phải biết cách dùng nó. Chúng ta bôi đen cái vùng mà chúng ta muốn định dạng, sau đó chúng ta sẽ nhấn tổ hợp phím Ctrl và 1 như thế này. Hộp thoại format cell hiện ra và chúng ta có thể là làm việc tiếp theo ở trong cái hộp thoại này đúng không ạ? Đấy, rất là nhanh chóng các bạn nhé. Rồi, đó là cái phím tắt số 7 hay nói cách khác là thủ thuật số 7.
Tiếp theo là chúng ta sẽ sang cái thủ thuật số 8 là chúng ta tạo một cái bảng tính nhanh, chúng ta tạo một cái table các bạn nhé. Thì chúng ta có thể sử dụng làm như sau. Các bạn đầu tiên các bạn nhấn Ctrl A trên bàn phím như thế này để chúng ta sẽ chọn toàn bộ cái vùng dữ liệu đó. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn Ctrl T trên bàn phím. Một hộp thoại nó hiện ra như này. Nếu chúng ta muốn xác định là cái dòng đầu tiên của cái bảng tính là cái dòng tiêu đề thì chúng ta tích chọn cái ô này. Thì sau đó chúng ta sẽ chọn OK như thế này. Thì lập tức là cái bảng đó đã chuyển về cái dạng table cho chúng ta các bạn nhé. Chuyển về cái dạng table như thế này. Vậy thì chuyển về cái dạng table như vậy có cái lợi gì? Khi mà các bạn muốn nhập dữ liệu thêm ở dưới này thì lập tức dữ liệu đó nó sẽ nằm ở trong cái table đó các bạn nhé. Các bạn thấy chưa? Chúng ta cứ nhập là bình thường, Excel nó sẽ tự động đưa toàn bộ những dữ liệu mà chúng ta mới nhập đó vào trong table các bạn nhé. Đó là cách chuyển bảng dữ liệu về table rất là nhanh. Còn nếu trường hợp các bạn muốn bỏ table đi thì đơn giản các bạn để con chuột ở trong cái vùng đấy, sau đó các bạn chuột phải và các bạn chọn là table. Tiếp theo các bạn sẽ chọn convert to rank, sau đó các bạn chọn yes. Thì lúc này nó không phải là table nữa các bạn nhé. Lúc này các bạn chỉ việc là bỏ màu đi chẳng hạn thế, và các bạn thao tác giống như một cái bảng tính thông thường các bạn nha. Đó. Đấy là thủ thuật số 8. Tiếp theo là sang thủ thuật số 9. Bây giờ chúng ta sẽ muốn thêm một cái dòng nào đó hoặc là muốn xóa dòng thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Đó, thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím Ctrl cộng với dấu cộng để chúng ta thêm dòng và Ctrl cộng với dấu trừ thì chúng ta để xóa dòng. Giả sử chúng ta muốn thêm dòng ở cái vị trí nào đó thì chúng ta cần phải để con chuột ở cái vị trí đấy. Sau đó chúng ta sẽ nhấn Ctrl và dấu cộng như thế này. Sau đó chúng ta sẽ chọn thêm dòng, sau đó chọn OK, như vậy là chúng ta đã thêm được dòng rồi. Còn nếu mà trường hợp mà chúng ta muốn xóa cái dòng đó đi thì chúng ta chỉ việc nhấn Ctrl và dấu trừ thôi. Và sau đó chúng ta chọn là chúng ta có thể xóa được dòng, đúng không ạ? Ctrl với dấu cộng là chúng ta sẽ thêm dòng và chúng ta có thể di chuyển cái mũi tên ở trên bàn phím các bạn nhé, để các bạn có thể chọn những cái lựa chọn ở đây. Đấy, thì các bạn muốn thêm hay là các bạn muốn xóa gì đó các bạn sẽ chọn vào các bạn nhé, Enter trên bàn phím là chúng ta có thể thêm được dòng rồi. Còn nếu trường hợp các bạn xóa thì các bạn cũng làm như vậy, Ctrl trừ, đúng không ạ? Đó, thì các bạn cũng di chuyển những cái mũi tên ở trên bàn phím và các bạn sẽ chọn cái lựa chọn mà các bạn muốn xóa thì chúng ta Enter thôi là lập tức cái dòng đó đã được xóa, đúng không ạ? Đấy là cách thêm dòng, thêm cột nhanh. Tiếp theo là cái thủ thuật số 10 là chúng ta sẽ học cách là chúng ta thêm cột và xóa cột. Thì tương tự như thêm dòng, xóa dòng, nhưng mà thêm cột thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím là Ctrl Space để chúng ta sẽ chọn cái cột mà chúng ta thêm trước. Sau đó chúng ta sẽ nhấn đồng thời tổ hợp phím Ctrl cộng với dấu cộng nếu trường hợp chúng ta muốn thêm cột. Còn nếu trường hợp chúng ta muốn xóa cột thì chúng ta sẽ sau khi nhấn Ctrl Space thì các bạn sẽ nhấn Ctrl và dấu trừ. Giả sử chúng ta muốn thêm một cái cột ở đây, tức là chúng ta muốn chèn thêm một cái cột ở cái vị trí cột department này ở phía bên trái các bạn nhé. Thì các bạn đầu tiên các bạn sẽ nhấn Ctrl Space để chọn cái cột đó trước. Đó, sau đó các bạn sẽ nhấn Ctrl và dấu cộng như thế này thì lập tức là chúng ta đã thêm được một cái cột đó rồi. Còn nếu mà trường hợp chúng ta muốn xóa cột đó đi thì đầu tiên chúng ta cũng sẽ nhấn Ctrl Space để chúng ta chọn cái cột mà chúng ta muốn xóa. Sau đó chúng ta sẽ nhấn Ctrl và dấu trừ như thế này thì lập tức cái cột đó đã được xóa rồi, đúng không ạ? Rất là hay, đúng không ạ? Rồi, nếu trường hợp bạn nào chưa đăng ký kênh, nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé và cho mình một like các bạn nhé. Ok, sang cái thủ thuật cuối cùng là thủ thuật số 11 là chúng ta sẽ định dạng con số và định dạng tiền tệ cho những con số. Nếu trường hợp mà chúng ta có những con số như thế này, bây giờ chúng ta muốn định dạng phân cách hàng nghìn nhanh cho những con số, đơn giản các bạn sẽ bôi đen nó trước, sau đó các bạn sẽ nhấn Ctrl Shift và số 1 các bạn nhé, nhấn Ctrl Shift và số 1 như thế này thì lập tức Excel đã định dạng phân cách hàng nghìn cho chúng ta rất là nhanh chóng rồi, đúng không ạ? Đó, rất là nhanh, đúng không ạ? Rồi nếu trường hợp mà chúng ta muốn định dạng là số tiền đô la chẳng hạn thì chúng ta sẽ nhấn phím Ctrl Shift và số 4 các bạn nhé. Chúng ta sau khi chúng ta bôi đen như thế này và chúng ta nhấn Ctrl Shift và số 4 như vậy. Đó, rất là nhanh chóng là chúng ta đã định dạng được số tiền là dạng đơn vị tiền tệ là đô la rồi, đúng không ạ? Thì mình đã giới thiệu cho các bạn là 11 cái thủ thuật
Excel rất là hay và rất là thường dùng ở trong thực tế. Nếu trường hợp các bạn muốn học hỏi thêm thì các bạn có thể là liên hệ với mình để tham gia một cái khóa đào tạo của mình, khóa Excel Master các bạn nhé, hoặc là khóa tin học văn phòng, tùy theo cái mong muốn của các bạn. Hoặc là các bạn có thể xem ở trên kênh của mình chia sẻ miễn phí ở trên đây. Các bạn có thể xem và các bạn có thể là thực hành, bảo đảm là các bạn những kiến thức mình chia sẻ rất là hữu dụng trong thực tế các bạn nhé. Đấy. Thì mình sẽ xin dừng cái video ở đây. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo. Đấy, cảm ơn các bạn.